Rồi, xin chào tất cả các anh em đang quay lại kênh YouTube của mình. Ở video lần này thì mình sẽ nói về một cái lĩnh vực nữa, đó là cái hệ thống lạnh của dòng xe tải ha. Cụ thể mình đang thực hiện trên cái dòng xe tải Daewoo Novus này. Thì mình sẽ làm một cái bộ series về nói về cái hệ thống lạnh của cái dòng xe này. Thì các anh em mình xem video mà chưa bấm đăng ký kênh, hãy bấm đăng ký kênh để chúng ta theo dõi những cái video liên quan đến cái hệ thống lạnh của dòng xe này ha. Rồi các anh em mình cần phụ tùng vật tư của cái dòng xe này thì hãy liên hệ với bên mình 038 9898 100 thì mình sẽ báo giá cho tất cả các anh em. Video đầu tiên thì mình nói về cái thành phần cấu tạo của một cái hệ thống lạnh trên cái xe tải ha. Thì một cái hệ thống lạnh ở trên xe ô tô nói chung và một cái số dòng xe tải nói riêng thì nó cũng có cấu tạo giống nhau, thành phần cấu tạo nguyên lý hoạt động như nhau hết, không có cái gì là khác nhau cả. Thì dòng xe ô tô hiện đại sau này thì nó sẽ có những cái hộp điều khiển để nó điều khiển thôi. Cái video này thì mình quay một cái tổng thể nhất, đơn giản nhất để cho các anh em mình có một cái nhìn tổng thể về cái hệ thống lạnh từ cái cơ bản. Sau này chúng ta va chạm nhiều thì chúng ta sẽ biết được những cái hệ thống khác và chúng ta sẽ phát triển lên ha. Cái thành phần đầu tiên đó là cái máy nén lạnh ha. Đây là cái máy nén lạnh ha. Thì nó được dẫn động bởi cái dây Cura. Nhiệm vụ cụ thể chủ yếu của nó đó là nó biến mẫu chất lạnh từ thể khí sang thể lỏng ở một cái ốp suất cao ha. Thì sau đuôi của cái lốc lạnh thì nó có hai cái đường ống, một đường ống ốp suất cao và một đường ống ốp suất thấp. Thì cái trên này nó cũng có ký hiệu nè các anh em. Thì cái ống suất thấp các anh em mình hãy nhìn đó là có đường kính to hơn, còn ốp suất cao thì đường ống nó nhỏ hơn. Và trong quá trình mình sử dụng thì đường ống ốp suất thấp lúc nào nó cũng có nước ở xung quanh cái đường ống này đấy. Thì còn cái đường ốp suất cao thì lúc nào các anh em sờ vào là nó sẽ rất là nóng, dễ bỏng tay ha. Và trên cái hai đường ống này thì nó sẽ có bố trí những cái vị trí để chúng ta găm cái đồng hồ đo áp suất vào ha. Ví dụ như cái chữ L này thì chứng tỏ rằng là cái đường ống này, đường ống áp suất thấp là low này, còn đường ống H này là 2, có nghĩa là đường áp suất cao ha. Khi mà động cơ chúng ta bật máy lạnh thì máy nén này sẽ làm việc và nó sẽ nén cái môi chất lạnh biến từ thể khí sang thể lỏng ha. Và nó sẽ đưa đến một cái thành phần tiếp theo, đó là cái dàn nóng ha. Thì cái dàn nóng, vị trí dàn nóng này thì có một số xe thì nó bố trí ở bên hông thì nó phải có cái motor như thế này để nó tản nhiệt cho cái dàn nóng này. Còn một số xe thì nó sẽ đặt trước cái cát nước như thế này, nhờ vào cái cánh quạt gió của động cơ để nó tỏa nhiệt ra, nó hút nhiệt của cái dàn nóng để nó giảm nhiệt độ cho dàn nóng ha. Thì sau khi mà từ đường ống áp suất cao của máy nén này nó sẽ đi vào cái dàn nóng này ha, dàn nóng này, và nó sẽ vào dàn nóng là vào trên này ha các anh em. Đây là cái dàn nóng để vào trên này, nó đi sẽ tản nhiệt và nó đi xuống đường này, và đường này nó sẽ đi vào cái đó là đi vào một cái lọc đó, cái bộ lọc đó. Nhiệm vụ của cái lọc này ha, nó là nơi để nó hút ẩm ha các anh em, nó hút ẩm, nó hút cái lượng nước bên trong cái môi chất lạnh ha. Nếu mà bên trong môi chất lạnh chúng ta có nước là rất là nguy hiểm. Thì cái lọc này nó có nhiệm vụ là nó sẽ lọc lại cái lượng nước này, lọc lại những cái mà kim loại trong quá trình mà máy nén sử dụng thì nó sẽ bị mài mòn và nó sẽ hút lại cái lượng bẩn đó để nó tích tụ. Cho nên cái lọc này chúng ta phải thay định kỳ ha. Và trên cái lọc này, thành phần tiếp theo đó là nó sẽ có một cái vân áp suất. Khi mà cái lọc này áp suất quá cao thì cái vân áp suất này ngắt ra và nó sẽ không cho cái máy nén chúng ta hoạt động nữa, để đảm bảo cái hệ thống lạnh chúng ta hoạt động ổn định ha. Một cái đường ống từ dàn nóng nó sẽ vào cái lọc này, và một đường ống ra sau lọc thì nó sẽ đi đến cái dàn lạnh ha. Dàn lạnh của dòng xe thì nó sẽ được bố trí trên cabin ha. Dàn nóng thì được bố trí bên ngoài. Bây giờ mình đậu cabin xuống cho các anh em mình xem ha. Rồi, đây là bên trong dàn lạnh của cái xe ha, bao gồm một cái motor để nó tản nhiệt, nó quạt vào dàn lạnh để nó lấy hơi lạnh để nó đưa đến toàn bộ cái cabin của chúng ta. Và bên trong nó sẽ có một cái dàn lạnh. Cụ thể cái dàn lạnh nó như thế này.
Đây là bộ dàn lạnh, nó sẽ tích hợp toàn bộ cái vân tiết liêu ha, vân tiết liêu hay được gọi là vân dẫn nở. Và đây là dàn lạnh. Bên ngoài này là sẽ là cái quạt này nó sẽ quạt gió vào bên trong này để nó đẩy ra toàn bộ hơi lạnh đi đến trong cái cabin chúng ta, thông qua những cái ống dẫn gió đi vào trong các chế độ như ở dưới chân này, ở trên mạc này, bên hông cửa này. Thì cái đường ống lạp của chúng ta sau khi mà nó lạp xong rồi thì nó đi vào cái đường ống nhỏ này các anh em ha, vào đường ống này đấy, và nó đi qua vân tiết liêu này ha. Bắt đầu vân tiết liêu này biến từ thể lỏng biến thành thể khí ha. Bắt đầu là màu chất mình chuẩn bị bay hơi, có hiện tượng bay hơi, cho nên là nó sẽ tỏa nhiệt lượng lạnh ra ha. Khi đó thì cái quạt chúng ta quay thì nó sẽ, cái hơi lạnh đó nó sẽ đẩy đến các ống dẫn đến các chế độ ha. Sau khi mà từ cái thể lỏng chuyển qua thể khí rồi thì nó sẽ đi vào bên trong này ha, và bắt đầu là sẽ quay về cái vân tiết liêu ha. Thì quay về vân tiết liêu này để làm gì? Để nó cái vân tiết liêu này nó cảm nhận được cái nhiệt lượng, nhiệt độ hiện tại của cái dàn lạnh này nó như thế nào. Sau đó bắt đầu cái vân tiết liêu này, để cho cái vân tiết liêu này có cơ sở để nó đóng mở cái bát phun ha, đóng mở cái lượng bát phun cho nó phù hợp, tránh tình trạng là bị đông đá ha, đóng ban của cái dàn lạnh của chúng ta. Và sau khi mà mâu chất chúng ta từ thể khí chuyển qua bên này ha, vẫn là thể khí nha các anh em đấy, thì nó sẽ quay về cái máy nén chúng ta, và cứ thế là cái vòng tuần hoàn tiếp tục luân chuyển bên trong cái hệ thống lạnh của chúng ta. Ngoài những cái thành phần đó ra thì bên trong cái hệ thống lạnh nó còn có ví dụ như cái cửa sổ để chúng ta mở gió ngoài ha. Ví dụ đây là cửa sổ, nó được điều khiển bởi cái motor 24V, motor một chiều. Thì chúng ta bật công tắc thì nó sẽ mở cửa sổ này ra và nó sẽ lấy gió ngoài ha. Cái thành phần tiếp theo đó là cái bảng điều khiển và các công tắc điều khiển ha. Thì những công tắc điều khiển này nó sẽ nằm trên cabin đây. Ví dụ như là cái công tắc này được điều chỉnh, đó là công tắc tốc độ quạt ha. Hiện tại nó sẽ có 4 nấc, số 1, số 2, số 3, số 4 ha, tốc độ quạt đấy. Còn cái đây là chế độ, ví dụ như chế độ mình chọn, ví dụ như xịt nó hơi lạnh nó sẽ dội vào mạc này ha, cái đây dội vào mạc và chân này, cái đây dội vào chân ha. Còn chế độ này là chế độ xoay kiến và dội vào chân ha. Còn chế độ bên này là chế độ sưởi ha. Đây, cái này mình chọn chế độ thì tương ứng những chế độ này nó sẽ được điều khiển bởi những cái dây cóp ha, dây cóp, hoặc là những cái xe tiên tiến hơn thì nó sẽ điều khiển bởi hộp ha, hộp đan, và nó sẽ được điều khiển bởi những cái motor ha, motor một chiều ha. Còn bên này cái núm này đó là những núm để chúng ta điều chỉnh được cái lượng nhiệt độ bên trong cabin chúng ta chuyển qua chế độ sưởi thì chúng ta vặn qua như thế này, nấc thân sưởi nó nấc màu đỏ này nó sẽ tan lên, và chúng ta chuyển qua như thế này là có nghĩa nấc thân lạnh chúng ta nó sẽ tan lên đó. Còn cái nút này sẽ là nút gió trời ha, lấy gió trời, lấy gió trong bên trong cabin, hoặc là lấy gió ngoài ha. Đó thì bên cạnh đó thì có một số cái công tắc này nữa, công tắc AC, đó là công tắc này. Khi chúng ta bật cái máy lạnh, chúng ta bật công tắc AC này lên thì nó sẽ mở máy lạnh cho chúng ta. Và những cái thành phần không thể thiếu đó là những cái cửa sổ gió này ha. Cửa sổ gió này á, thì nó sẽ xối liên mạc này ha. Còn những cửa gió này mà phía dưới chân nữa ha, nó là những cái ống gen ha, nó sẽ nối từ cái dàn lạnh, nó sẽ xối vào những cái vị trí này. Ngoài ra thì nó có một số thành phần điều khiển bởi điện nữa ha, nhưng mà cái đó thì sẽ có một cái video nó riêng. Hy vọng rằng là cái video này sẽ hữu ích cho tất cả các anh em mình là lái xe, hoặc là những cái anh em thợ, để chúng ta có một cái nhìn tổng thể nhất về cái hệ thống lạnh của chúng ta ha. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các anh em ở những video lần sau. Anh em cần phụ tùng vật tư của dòng xe này thì hãy liên hệ với bên mình ha, 038 98 100, mình sẽ báo giá cho tất cả các anh em. Còn anh em nào mà xem video mà chưa bấm đăng ký kênh, hãy bấm nút đăng ký, vì cái kênh này là kênh mình xây dựng ra để phục vụ cho tất cả các anh em thợ, tất cả các anh em là lái xe, và tất cả các anh em là sinh viên chuyên ngành ô tô ha.
Rồi xin chào và hẹn gặp lại các anh em ở những video lần sau.